Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách nấu món phở bò Việt Nam gốc Hà Nội luôn. Thì nấu món phở Việt Nam là một trong những món ăn rất được ưa chuộng. Tất nhiên trong cộng đồng người Việt Nam trong nước và ngoài nước, nhưng ngoài ra thì hiện nay món này đang được ưa chuộng trên toàn thế giới nhé. Đến bất kỳ thành phố lớn nào hay là thủ đô của nước nào trên thế giới đều tìm thấy nhà hàng phở Việt Nam. Thì ẩm thực Việt Nam nói chung và món phở nói riêng thì nó rất là nổi tiếng nhá, trên thế giới bây giờ. Những thứ các bạn có thấy trên màn hình là món dâu mực nhá, và mực mini đang được nướng lên. Có người sẽ dùng con sá sùng hoặc một số hải sản khô để làm cho cái nước thêm ngọt nhé, đặc trưng hải sản. Đây là củ hành ta nhé các bạn. Nguyên liệu thì gồm có xương bò, các loại xương ống, xương cục, xương sườn, thịt bò nạm, thịt bò gân, thịt bắp bò. Ngoài ra là hành tây, hành ta, hoa hồi, cái mà đang được rang trên nồi đấy. Vỏ quế, rồi thảo quả, hạt mùi, rồi đinh hương. Tất nhiên những cái nguyên liệu này cũng dùng với một số lượng vừa phải, ít và vừa phải. Tất cả được nướng lên hoặc rang lên như thế này các bạn ạ. Đây là vỏ cây, vỏ quế, cái này cũng được rang lên nhé. Và chú ý nếu mà rang vừa chín tới thì cũng được, hoặc là rang cháy ra thì mình phải đi rửa cho nó hết cái chất đen đi, cho nó khỏi đắng, rồi sau nếu dùng nó khỏi đắng các bạn nhé. Tất nhiên ngoài ra muối, rồi nước mắm, bột ngọt nhé. Bánh phở khoảng 1 kg, rau ngò gai, rau húng quế, hành lá, chanh, ớt, giá đỗ, và có thể hạt tiêu và ớt tươi nhé. Thịt bò thì gồm có thịt gân hoặc thịt nạm, hoặc là thịt bắp bò, hoặc là thịt vai bò nhé. Trước khi làm thì các bạn rửa sạch ra và cắt từng khúc như này. Đặc biệt thịt bò nó phải có mỡ, có nạc thì nó mới ngon, nếu nạc không thì nó lại không ngon các bạn nhé. Các bạn rửa lên và trần qua, trụng qua nước sôi trong khoảng 3 đến 5 phút các bạn ạ. Đây là nước đang sôi thì bạn cho vào, luộc qua khoảng 3 đến 5 phút, cho tìm muối và đập tí gừng cho nó thơm các bạn ạ. Cũng nướng lên nhé. Gừng các bạn nướng lên này. Hành các bạn nướng lên nhé. Thế sau khi luộc vài phút thì cho nó hết cái bọt ở trong thịt bò ra và sạch sẽ nhé. Các bạn vớt ra và có thể rửa lại bằng nước lã, hoặc có thể là cho ngăn mát tủ lạnh cho để một lúc nhé, cho cái khác vào luộc tiếp. Hành cũng được nướng lên, gừng cũng được nướng lên như này, và các bạn rửa sạch đi. Những con mực và con sá sùng được nướng lên như này và rửa sạch đi. Đây là sau khi đun chín các loại gia vị trong vòng hầm trong với lại gia vị trong vòng khoảng 5 tiếng đồng hồ nhé. Có người có thể hầm đến 6-7 tiếng đồng hồ. Càng hầm kỹ thì nó càng ngon, cái nước nó càng ngọt, càng hương vị càng quyện vào nhau nhé. Đây là sơ qua trình bày một bát phở bò
thập cẩm nó gồm có tủy bò này, bò viên này, gân bò này, sườn bò này, thịt sườn bò hầm mềm này. Và có người có thích ăn bò tái thì có thể cho thịt bò tái vào, cho thật nhiều hành và ngò vào nhé, và tưới nước dùng lên trên. Đây là một bát phở thịt bò Hà Nội nhé, thịt bò chín. Còn đây là phở bò tái nhé, thịt bò tái thịt bò sống băm ra và miết thành liếp mỏng để trên mặt phở nhé. Nước ra rất là thơm, ngọt, ăn rất là ngon nhé. Đây là bò chín, cái đấy bò tái, còn đây là những cái tủy bò đó. Thì tất cả gia vị như nói nãy là sau khi ngâm rửa xong, luộc xong sạch thì các bạn cho vào nồi hầm nhé. Hầm trong vòng từ 5 đến 6 tiếng đồng hồ. Đấy. Cái này cũng luộc lên, cũng xử lý như là các loại thịt khác nhé. Cái khâu này làm cho nó sạch và là giết hết vi khuẩn này. Nếu có nó đã bám sẵn ở trong mỡ, trong thịt bò. Ngoài ra nó có tác dụng là làm cho nó sạch bọt các bạn, nước nó mới trong, nó mới ngon, thơm, nó không có hôi cái mùi hôi của bò nhé. Thì trong nước này thường người ta đập gừng và hành, đập dập hành bỏ vào và muối. Người Việt Nam thì hay ăn phở vào buổi sáng và có một số người ăn vào buổi chiều, tối muộn, tại vì ăn nó nhẹ nhàng trước khi đi ngủ. Thì thay bằng người ta ăn cơm thì người ta ăn phở nhé. Đây tất cả nướng và rửa sạch các gia vị, các bạn cho chung vào trong một cái túi bằng vải thưa hoặc bằng túi lưới nhé, hoặc là cái túi một cái hộp sắt có châm nhiều lỗ chẳng hạn. Các bạn cho vào nồi nước dùng và đun cùng với xương bò nhé. Ninh chung với xương bò, bỏ muối, bỏ mì chín, bỏ gia vị cần thiết vào trong nồi phở đấy. Và các bạn hầm khoảng 5 đến 6 tiếng đồng hồ các bạn. Đây, thì sau khi rửa sạch lại lấy ra, rửa đi, luộc sơ qua lại để rửa sạch nhé. Bây giờ mới cho vào nồi, cho vào xông to hơn để hầm lấy nước này, và luộc thịt luôn nhé. Đấy, thịt nó vừa nạc vừa mỡ này nó mới ngon này. Bạn đổ ngập nước nhé, cho cái túi gia vị vào. Thịt cũng sau khi luộc qua trần qua rồi cũng được rửa thật sạch, thật kỹ bằng nước lạnh các bạn nhé. Đấy, vớt ra để hơi ráo và ta cho vào nồi nước dùng đun cùng với tất cả những thứ khác, cho thành một nồi nước dùng. Thế cái miếng nó bằng một nắm đấm tay người lớn này, các bạn thấy không? To chắc tay. Thịt nó vừa nạc vừa mỡ, nó mềm, không dai như kiểu thịt nạc quá các bạn ạ. Món phở thì nó cũng hơi cầu kỳ một tí, tại vì nó cũng nhiều khâu lặt vặt nhưng mà không phải là khó nấu lắm các bạn nhé. Thời gian nấu thì đúng là mình để hầm lửa liu riu, mình có thể đi làm hoặc đi làm việc khác trong vòng khoảng 5-6 tiếng đồng hồ. Hoặc là đêm người ta hầm ban đêm và sáng ra là có một nồi phở người ta bán. Khi đã rửa sạch vớt bọt, cho gia vị vào rồi thì cái khâu hầm á, thì không cần phải đứng thường trực bên cạnh, chỉ cho rất nhỏ nhỏ lửa cho nó sôi âm ỉ các bạn. Tất cả được cho vào nồi hầm
Và đây là sau khi đã hầm nhé, thịt nó róc ra một đằng, xương nó róc ra một đằng là bây giờ là dấu hiệu là nồi nước phở của nồi nước dùng đã hoàn thành nhé các bạn nhé. Cái xương này thì vứt đi. Rồi vứt đi các bạn nhé. Và thịt bò cũng được lấy ra, xương bò thì vứt đi. Yêu cầu thành phẩm là cái nồi nước ninh bò nên dùng này nó phải trong các bạn, thơm và nó hơi mặn hơn một tí, tại vì lúc mà mình chan vào bát phở thì lúc mình nó trở thành vừa. Cho cái nước phở là hơi mặn hơn là lúc mình nếm nó mặn hơn bình thường mình ăn nhé, tại vì nó phải vắt chanh vào nó cũng nhạt đi một phần hai nữa, do tác dụng của bánh phở nó sẽ bị nhạt đi nhé các bạn, làm hơi mặn một tí thì nó sẽ vừa ăn. Tất nhiên người nào không đủ ăn thì có thể cho thêm nước mắm, có bát nước mắm, có thể ăn thêm kèm ớt tươi và tương ớt nhé. Có người lại ăn kèm theo nước tỏi ớt nhé, tỏi ngâm bên trong nước giấm ớt. Ngoài ra có thể ăn kèm với ớt, thường với tương ớt với lại tương đen. Một số người sẽ thích ăn tương đen. Tất nhiên cũng tùy thuộc vào vùng miền nhé. Nếu ở miền Bắc Việt Nam thì người ta thường cho thêm một số cái gia vị của họ. Vùng núi rừng Tây Bắc ví dụ như là mắc khén, rồi nhé. Miền Nam thì người ta ăn kèm rất nhiều loại rau sống, đặc biệt không thể thiếu món giá sống nhé. Cái món này ở Hà Nội không ăn phở thì người ta chỉ có một loại lá rau thơm duy nhất, đó là hành tươi, hành lá. Ở đây là thảo quả cũng rang lên, giã dập cho vào trong cái túi đấy. Sau khi để nguội, luộc kỹ để nguội, lấy ra các bạn thái một nhát khoảng nửa phân như này, dày khoảng nửa phân các bạn nhé. Và tất nhiên không người không thái rộng bản nên thì đẹp nữa, không phải ai cũng thích cái này thì các bạn có thể thái nhỏ lại nhé. Tất nhiên có một số nhà hàng bán phở Việt Nam, đặc biệt là mấy nhà hàng ở nước ngoài, ở Mỹ hoặc là ở bên châu Âu này thì mình thấy cái phở này người ta thái bằng máy cho nên nó rất là mỏng, không phải cắt tay nữa, người ta để chế độ thái máy thì nó rất là mỏng các bạn ạ, và nhìn rất là đẹp mắt. Mỏng mức độ tay thường không thể thái được, tay có thể thái được như này hoặc là mỏng hơn xí đó. Còn nếu muốn mỏng lắm thì phải dùng máy nhá. Ở Việt Nam thì người ta bây giờ thì không biết, là trước đây người ta không biết không có khái niệm thái bằng máy đó. Đây là gầu nhá, gầu chín nhá, có lớp mỡ vàng, gân và mỡ và nạc trộn nhau. Cái phần này hình như nó gần cái cổ con bò nhá, cái này gọi là phở gầu. Cái mỡ nó ăn giòn thơm ngon các bạn, mà không ngấy như là chỗ mỡ khác. Bát phở gầu thì người ta rất chuộng, bởi vì nó có cái gân ăn nó sần sật, mà cái mỡ thì nó bùi bùi thơm ngon, mùi vị nó tổng hợp hơn. Tất nhiên có nhiều người thích phở gà nhé, phở gà cũng làm tương tự, nấu nước dùng thì rất là giống nhau rồi, không khác gì hết. Thì khác ở chỗ là thay bằng thịt bò thì có thể các bạn cho thịt gà vào luộc lên nhé, sau đấy xẻ ra hoặc chặt miếng. Và mình đã thấy người ta nấu một phở vịt quay rồi thì phở hải sản nhé. Còn
Ngày xưa thời mình nhỏ, thời bao cấp đang còn thiếu thốn thì người ta rất là chuộng phở thịt heo nhá, phở thịt lợn. Cái ngày đấy hầu như là thịt bò không được, không có quyền gì giết mổ trâu bò nhá. Thì trâu bò là sức kéo của nông nghiệp, cho thành ra người ta tuyệt đối cấm. Thì có một vài trường hợp mà con bò nó bị chết hay nó bị gãy chân gãy tay gì đấy mà nó không thể hồi phục được thì người ta buộc lòng người ta phải làm thịt á. Thì lúc đấy chia nhau mỗi gia đình được một mấy nhát thì một vài kilo thì cũng chỉ đủ để xào xào như thôi chứ không có một nấu phở. Thế còn lại phở duy nhất ngày xưa hầu như là phở thịt heo, phở thịt lợn nó còn khá phổ biến hơn, rẻ. Còn phở gà nó đã hiếm rồi. Thì nói đến phở bò là trong khi đấy nguồn gốc bắt nguồn đầu tiên nó phải là phở bò các bạn. Thế thì theo truyền thuyết thì người Việt Nam mình bắt đầu ăn thịt bò cái đây khoảng hơn 100 năm nay thôi. Tại vì cái đấy là do người Pháp người ta bày cho, người Pháp vào Việt Nam thôn tính được Việt Nam và đưa vào một số cái thay đổi lớn trong xã hội và ẩm thực của Việt Nam, đặc biệt thay đổi cơ bản về sản xuất nông nghiệp và cây công nghiệp nhé, ví dụ như cây cà phê, cây cao su, hạt điều, rồi thì một số cái bông, cái còi, nhiều cái thứ cây mà Pháp đã chủ động đưa vào Việt Nam để trồng trên mảnh đất Việt Nam để dùng sức lao động, khai thác sức lao động rẻ tiền của người Việt lúc đấy á, người ta chở đi xuất khẩu đến các nước trên thế giới và trở về châu Âu. Tất nhiên cái sự thôn tính của nước Pháp mang theo nhiều cái rất nhiều cái món ăn, ví dụ từ thịt bò, từ bánh mì, rồi các ăn thịt bò các loại, rồi thì làm kỹ thuật làm giá đỗ, rồi thì nói tóm lại rất nhiều món ăn mà của người Pháp mang lại nhé. Đây là thành quả cuối cùng các bạn, đây là kết quả một bát phở bò chín. Chào các bạn nha.